Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần được thực hiện bởi công ty chứng khoán NH Việt Nam. Tôi là Kim Nga và xin giới thiệu chuyên gia quen thuộc của chúng ta trong bản tin hôm nay là anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, và xin được chào anh Hoàng. Vâng, chào Nga và xin chào toàn thể quý vị khán giả. Và ngay sau đây, chúng ta hãy cùng đến với một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Fed quyết định giữ lãi suất cận 0% sau cuộc họp chính sách trong 2 ngày 27-28 tháng 7. Kinh tế Mỹ vẫn giữ đà phục hồi bất chấp số ca nhiễm Covid-19 tăng, theo Fed. Bộ Tài chính yêu cầu Ủy ban Chứng khoán Nhà nước khẩn trương báo cáo việc áp dụng lô tối thiểu 10 cổ phiếu như trước đây để đảm bảo quyền lợi của nhà đầu tư. CPI tháng 7 tăng 0,62% so với tháng trước, tăng 2,25% so với tháng 12 2020 và tăng 2,64% so với cùng kỳ năm ngoái. Đây là mức tăng khá thấp trong nhiều năm qua. Thực hiện lời kêu gọi của Ngân hàng Nhà nước, đã có hơn 10 ngân hàng thương mại công bố gói cho vay ưu đãi với lãi suất thấp hơn từ 0,5 đến 2% một năm kể từ 15 tháng 7 đến cuối năm cho các khách hàng bị ảnh hưởng mạnh bởi dịch bệnh. Trong tuần qua đã có một loạt doanh nghiệp công bố kết quả kinh doanh quý 2 với lợi nhuận tăng trưởng rất cao như MSN, PVT, Vic, Vinhome hay DHC và hiện đã có 275 trên 395 doanh nghiệp công bố báo cáo tài chính với mức tăng trưởng lợi nhuận ấn tượng 58%, cao hơn rất nhiều so với mức kỳ vọng 40%. Và với kết quả kinh doanh khả quan như vậy thì anh Hoàng có thể nói rõ hơn về diễn biến của thị trường chứng khoán trong tuần qua được không ạ? Vâng, thì đúng như Nga đã trình bày, với kết quả kinh doanh rất là tích cực trong quý 2 thì thị trường chứng khoán trong tuần qua cũng diễn biến hết sức tích cực khi mà tăng cả 5 phiên liên tiếp trong tuần và đóng cửa tuần với mức tăng là 41 điểm, tương đương với mức tăng là 3,25%. Điểm nhấn trong tuần qua có lẽ là sự đồng thuận khi mà số mã tăng điểm chiếm áp đảo so với số mã giảm điểm và hầu hết các ngành trong tuần qua cũng đều tăng điểm. Thanh khoản trong tuần qua thì lại khá là phân hóa. Một số ngành có mức thanh khoản tăng mạnh, ví dụ như là công nghệ thông tin và dịch vụ tiêu dùng, trong khi đó một số ngành lại có thanh khoản giảm như là ngành ngân hàng và dược phẩm. Theo chúng tôi đánh giá thì đây cũng là những diễn biến hết sức bình thường của thị trường, bởi vì trong giai đoạn đầu tăng giá thì thị trường thường là chưa có sự phân hóa do hầu hết cổ phiếu đã giảm rất là sâu. Tuy nhiên sau đó, sau cái quá trình tăng giá ban đầu thì thị trường sẽ trở nên phân hóa hơn và dòng tiền sẽ tập trung vào các cổ phiếu có kỳ vọng kinh doanh tốt cho thời gian tới hoặc là một số cái lý do đầu tư riêng của từng cổ phiếu. Vâng, cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ, thưa anh Hoàng? Trong tuần qua thì khối ngoại mua dòng nhẹ với giá trị là 45 tỷ. Các mã được mua nhiều là AGG, MSB, Novaland và DGC. Trong khi đó các mã bị bán mạnh là Vic, Khang Điền và Hòa Phát. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng đã tăng 5 điểm cơ bản lên mức 1% một năm. Tuy nhiên thì vẫn ở mức thấp trong vòng 2 tháng qua. Thực ra thì theo đánh giá của chúng tôi thì trong cái giai đoạn đầu của chu kỳ kinh tế thì lãi suất tăng lên cũng là tín hiệu bình thường, cho thấy là nhu cầu vốn đang trong quá trình hồi phục trở lại. Chỉ khi nào mà lãi suất tăng quá khả năng chịu đựng của doanh nghiệp và tăng quá cái khả năng sinh lời của doanh nghiệp thì lúc đó mới tạo ra tín hiệu xấu đối với thị trường thôi. Do đó trong thời gian tới nếu mà lãi suất có thể tiếp tục tăng nhẹ trong thời gian tới thì cũng là một tín hiệu bình thường và hoàn toàn chưa phải là tín hiệu xấu đối với thị trường. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giữ nguyên ở mức là 0,9% một năm, còn tỷ giá thì giảm 50 đồng cho cả chiều mua và bán về mức là 22.840 và 23.070 đồng. Vâng, cảm ơn anh Hoàng. Theo em tìm hiểu thì trong tuần này thị trường không có thông tin gì đặc biệt có thể tác động lớn đến giá cổ phiếu trên thị trường chứng khoán. Vậy thì trong tình trạng thị trường thiếu thông tin hỗ trợ như vậy thì theo anh trong tuần này nhà đầu tư nên hành động như thế nào ạ? Trước tiên thì với những diễn biến của thị trường trong tuần qua thì một lần nữa chúng tôi nhận định rằng VN Index đã tạo đáy ở vùng 1.240 điểm. Lý do là bởi vì thứ nhất là thị trường đang có những cái dấu hiệu miễn nhiễm với các tin xấu, khi mà rất nhiều thông tin xấu đã diễn ra trong 2 ngày cuối tuần trước cũng không thể khiến nhà đầu tư hoảng loạn và bán ra cổ phiếu trong tuần này, và đặc biệt là trong ngày thứ hai đầu tuần. Thứ hai là lực cầu bắt đáy thì cũng đang là rất lớn và các bạn có thể dễ dàng thấy rằng thanh khoản trong các phiên giảm điểm thậm chí còn lớn hơn thanh khoản trong các phiên tăng điểm, cho thấy cái nhu cầu bắt đáy đang rất chủ động trên thị trường. Và thứ ba là thanh khoản trên thị trường cũng đã giảm đáng kể, cho thấy là áp lực bán cũng đã giảm, và với cái áp lực bán hiện tại thì chúng tôi đánh giá là cái xác suất giảm xuống dưới cái ngưỡng 1.240 điểm hiện tại đang rất là thấp. Tuy nhiên thì đúng như Nga đã nói, thị trường hiện tại thì đang vào vùng trũng thông tin. Các thông tin tốt và xấu đối với thị trường thì cũng đã ra rồi. Các thông tin tốt như là kết quả kinh doanh quý 2 tích cực
hay là tăng trưởng GDP hoặc là các tin xấu như là Covid thì cũng đều đã ra rồi. Nên thị trường hiện tại đang có thể nói là đang vào cái vùng là trũng thông tin rất là lớn. Ngoài ra thì thị trường hiện tại thực ra là vẫn chưa khẳng định được xu hướng đi lên, khi mà vẫn đang đi ngang ở vùng là 1.300 điểm đến 1.310 điểm thôi. Vùng từ 1.300 đến 1.310 là ngưỡng kháng cự rất là lớn, khi đây vừa là giao cắt của đường MA20 và là cái ghép giảm điểm diễn ra vào ngày 19 tháng 7 sau thông tin là các tỉnh phía Nam giãn cách xã hội toàn bộ 19 tỉnh thành phố phía Nam. Do đó áp lực bán tại vùng 1.310 điểm sẽ rất là lớn. Và cho dù trong trường hợp mà VN Index có vượt qua được vùng 1.310 điểm ngay trong đầu tuần này thì chúng tôi vẫn tin tưởng rằng VN Index sẽ phải điều chỉnh về lại ít nhất là vùng 1.300 điểm trong tuần này. Ý nghĩa của việc điều chỉnh này là để khiến cho một bộ phận không nhỏ các nhà đầu tư đã cầm giữ cổ phiếu ở vùng giá cao, khi mà gặp áp lực điều chỉnh, gặp áp lực giảm giá của thị trường sẽ hoảng loạn và lo sợ bán ra cổ phiếu, hay còn gọi là thay máu nhà đầu tư ở cái vùng điều chỉnh này. Và sau đó nếu mà thị trường tăng điểm sau đó thì sẽ trở nên bền vững hơn rất là nhiều. Và nhà đầu tư nên chờ đợi mua vào ở các cái nhịp điều chỉnh này. Còn ngược lại, nếu như thị trường trong tuần này liên tục tăng điểm lên các vùng cao mới thì chúng tôi đánh giá là rủi ro hiện tại của thị trường đang rất là cao. Nhà đầu tư nếu mà trong kịch bản này thì nhà đầu tư không nên mua vào cổ phiếu nữa khi mà rủi ro của thị trường đã cao như vậy. Và đó chính là lý do mà chúng tôi đặt tiêu đề cho bản tin tuần này, đó là tiếp tục canh mua vào trong nhịp điều chỉnh. Tức là nếu mà thị trường điều chỉnh thì hãng mua vào. Còn nếu mà thị trường vẫn tiếp tục tăng mạnh thì có lẽ là không nên mua mới nữa. Nếu nhà đầu tư nào có sẵn hàng thì có thể giữ, hoặc là thậm chí trong trường hợp mà tăng cao quá thì có thể canh bán ra. Còn ai chưa có hàng thì cũng không nên mua đuổi như vậy nữa. Vâng, xin cảm ơn anh ạ. Vậy trong tuần này đâu là mã cổ phiếu tiềm năng? Xin mời anh Hoàng có thể đưa ra một số khuyến nghị cụ thể cho các nhà đầu tư được không ạ? Về lựa chọn cổ phiếu thì chúng tôi cho rằng trong quý 3 thì tốc độ tăng trưởng lợi nhuận của các doanh nghiệp trên sàn sẽ giảm xuống. Và do đó thì chúng tôi cho rằng dòng tiền sẽ tập trung vào các doanh nghiệp mà vẫn có thể duy trì được mức độ tăng trưởng lợi nhuận cao trong quý 3. Do đó, hai mã mà chúng tôi khuyến nghị trong tuần này là hai mã mà chúng tôi cho rằng có thể tiếp tục duy trì được mức tăng trưởng lợi nhuận cao như vậy. Cụ thể đó là Hoa Sen và VCI. Trước hết với cổ phiếu Hoa Sen thì giá mua kỳ vọng ở vào khoảng 36.900 đồng một cổ phiếu và giá bán kỳ vọng ở khoảng 42.000 đồng một cổ phiếu, tức ngưỡng upside khoảng tầm 14% và ngưỡng cắt lỗ ở đâu đó khoảng 35.000 một cổ phiếu. Lý do mà chúng tôi lựa chọn cổ phiếu Hoa Sen là bởi vì thứ nhất là lợi nhuận sau thuế quý 2 đã tăng trưởng mạnh mẽ 435% so với cùng kỳ. Thứ hai là theo thông báo mới nhất từ Hoa Sen thì Hoa Sen đã full đơn hàng đến tận tháng 11 và khả năng sẽ phải chạy hết công suất trong nửa cuối của năm 2021, và do đó lợi nhuận kỳ vọng cho quý 3 và quý 4 vẫn sẽ là rất là cao. Và thứ ba, tình hình tài chính của Hoa Sen đang ngày càng lành mạnh với giá trị dư nợ giảm dần và số dư tiền thì lại ngày càng tăng lên. Thứ hai là đối với cổ phiếu VCI thì giá mua kỳ vọng của chúng tôi là 49.000 đồng một cổ phiếu. Giá bán kỳ vọng ở mức là khoảng 55.000 một cổ phiếu, tức upside đâu đó khoảng 12% và ngưỡng cắt lỗ là ở khoảng 46.500 đồng một cổ phiếu. Lý do mà chúng tôi chọn cổ phiếu VCI là bởi vì lợi nhuận quý 2 đã tăng trưởng 100% so với cùng kỳ và hiện tại thanh khoản của sàn HOSE trong tháng 7 đạt khoảng tầm 20.610 tỷ đồng một ngày, tức là tăng khoảng tầm 280% so với cả quý 3 năm 2020. Và điểm thứ ba là số dư margin của VCI ở thời điểm cuối quý 2 là 5.451 tỷ đồng, tức là tăng khoảng tầm 185% so với cùng kỳ. Do đó thì lợi nhuận quý 3 sẽ được kỳ vọng tăng trưởng rất là cao. Vâng, xin cảm ơn anh đã chia sẻ những thông tin rất hữu ích đến với quý vị khán giả. Quý vị thân mến, hy vọng với những thông tin được chia sẻ từ chứng khoán NH Việt Nam thì quý vị đã có được những câu trả lời về quyết định mua và bán của mình trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã lựa chọn theo dõi bản tin tuần của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.